Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng 10 cái hàm Excel quan trọng nhất và thường sử dụng nhất cho những bạn mà mới sử dụng Excel. Và những cái hàm này là những cái hàm mà trong công việc hầu hết mọi người đều cần phải biết để sử dụng. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng từng hàm một. Nếu trường hợp bạn nào muốn giỏi Excel thì các bạn có thể theo dõi và các bạn có thể thực hành theo cái file mình để ở dưới cái video này các bạn nhé. Nào các bạn cùng theo dõi và chúng ta vào từng cái hàm một. Rồi, cái hàm đầu tiên mà mình muốn hướng dẫn các bạn cách sử dụng đó là hàm average. Hàm average là hàm để tính trung bình. Đấy. Ví dụ chúng ta có một cái dãy số như thế này, bây giờ chúng ta muốn tính trung bình thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm average như sau. Chúng ta nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ gõ tên hàm average. Các bạn click đúp chuột vào tên hàm. Rồi sau đó chúng ta sẽ bôi đen cái phần mà chúng ta cần tính trung bình và chúng ta đóng ngoặc lại. Bằng cách là các bạn nhấn phím Shift và số 0 để chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta Enter trên bàn phím. Như các bạn thấy, kết quả đã trả về là con số trung bình của một cái dãy số như thế này. Đấy là trường hợp chúng ta học cách gõ tên hàm và tính trung bình cho một cái dãy số. Nếu trường hợp chúng ta muốn sử dụng cửa sổ hàm thì chúng ta cũng có thể làm tương tự như vậy. Chúng ta cũng nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ gõ tên hàm average. Các bạn nháy đúp chuột vào, sau đó để hiện cửa sổ hàm lên, các bạn sẽ chọn vào Fx. Rồi một cửa sổ hàm hiện ra như vậy. Thì chúng ta chỉ việc là quét chọn cái vùng mà chúng ta cần tính trung bình. Đó, sau đó chúng ta OK. Đó. Đấy là cái cách thứ hai mà chúng ta có thể sử dụng hàm tính trung bình. Và cái cách thứ ba là chúng ta có thể, nếu không phải là một cái dãy số nhiều như vậy, chúng ta có thể nhập trực tiếp những con số vào bằng cách như sau. Các bạn nhập dấu bằng, rồi sau đó các bạn nhập average. Rồi, giả sử chúng ta cần tính trung bình của con số là 100. Sau đó các bạn phẩy, nếu trường hợp chúng ta có một con số nữa thì chúng ta sẽ nhập con số tiếp theo, giả sử như là 200. Và các bạn đóng ngoặc lại, Ctrl Shift và số 0, đúng không ạ? Phím Shift và số 0 để chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó các bạn Enter trên bàn phím. Thì các bạn thấy kết quả trả về là con số 150, chính là con số trung bình của con số 100 và 200, đúng không ạ? Rồi, thế thì nếu trường hợp có nhiều con số hơn thì các bạn cũng làm tương tự như vậy. Các bạn nhập dấu bằng average. Các bạn nháy đúp chuột vào tên hàm. Giả sử bây giờ chúng ta tính nhiều con số hơn, chúng ta tính con số 100, 200, 300, 400, 500 và đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta Enter trên bàn phím. Rồi, các bạn thấy đây là con số trung bình của những con số mà chúng ta nhập vào. Vậy thì tính trung bình chúng ta có thể là quét cả một cái vùng dữ liệu có sẵn, hoặc chúng ta có thể nhập trực tiếp những con số vào hàm đều được, đúng không ạ? Đây là cái hàm đầu tiên, quan trọng đầu tiên mà các bạn cần phải biết. Rồi sang hàm thứ hai. Hàm thứ hai là hàm sum. Hàm sum dùng để tính tổng. Tính tổng tức là chúng ta cộng những cái con số lại với nhau.
Giả sử bây giờ chúng ta cần phải cộng những cái con số này lại thì chúng ta sẽ nhập dấu bằng. Và chúng ta có thể chọn vào một cái ô có cái con số mà chúng ta cần cộng. Sau đó chúng ta nhập dấu cộng. Tiếp theo là chúng ta chọn vào cái ô có cái con số mà chúng ta cộng. Tiếp theo lại nhập dấu cộng tiếp. Và cứ như vậy. Sau đó chúng ta Enter trên bàn phím. Với cách như vậy thì chúng ta đã cộng được con số tổng của những cái con số mà chúng ta cần cộng lại. Tuy nhiên là nếu khi mà chúng ta có một cái dãy số dài như thế này mà chúng ta cộng như vậy thì sẽ rất là lâu, đúng không ạ? Vậy thì hàm sum nó sẽ giải quyết cái vấn đề đó. Chúng ta sẽ sử dụng hàm sum để chúng ta tính trong tình huống như vậy. Khi mà chúng ta có một dãy số, rất là nhiều số mà chúng ta cần cộng lại thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm sum để chúng ta tính. Và các bạn nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ nhập hàm sum như thế này. Các bạn mở ngoặc ra, sau đó các bạn bôi đen những con số mà chúng ta cần cộng lại. Sau đó các bạn đóng ngoặc lại, các bạn nhấn cận Shift và số 0. Sau đó chúng ta Enter trên bàn phím. Rồi, đây là con số tổng của một cái dãy số ở phía trên. Đó. Thế thì khi mà chúng ta cần cộng nhiều con số thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm sum. Vậy thì hàm sum nó dùng để chúng ta cộng một dãy số, hoặc chúng ta có thể cộng cả một cái vùng dữ liệu được. Ví dụ chúng ta muốn cộng tất cả những con số này và tất cả những con số này thì chúng ta sẽ sử dụng hàm sum. Các bạn nhập dấu bằng sum và mở ngoặc ra. Sau đó chúng ta sẽ bôi đen toàn bộ những cái vùng mà có những con số mà chúng ta muốn cộng lại. Sau đó các bạn đóng ngoặc lại, Enter trên bàn phím. Rồi, vậy thì đây là con số tổng của cái vùng dữ liệu này, đúng không ạ? Còn nếu mà chúng ta sử dụng cửa sổ hàm thì sao? Chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Chúng ta nhập dấu bằng, sau đó chúng ta sẽ nhập hàm sum và chúng ta mở ngoặc ra, Shift số 9 để mở ngoặc các bạn nhé. Sau đó chúng ta bấm vào Fx này thì chúng ta sẽ thấy được cái cửa sổ hàm của hàm sum. Number 1, number 1 thì chúng ta sẽ quét cái vùng thứ nhất. Rồi, tiếp theo number 2 thì chúng ta lại quét chọn cái vùng tiếp theo như thế này. Sau đó các bạn thấy kết quả đây là con số là 1172. Chúng ta chọn OK. Đó, thì các bạn thấy là kết quả này và kết quả này bằng nhau, đúng không ạ? Thì đó là cái hàm sum. Và nếu trường hợp mà chúng ta không có những con số có sẵn mà chúng ta có thể nhập trực tiếp vào thì các bạn cũng có thể làm như sau. Các bạn nhập dấu bằng, các bạn viết hàm sum và các bạn mở ngoặc ra. Giả sử chúng ta muốn cộng con số là 100, 200, 300, 400, 500 và đóng ngoặc lại. Chúng ta muốn cộng những con số đó lại thì chúng ta cũng làm như vậy và chúng ta Enter. Đây là kết quả của chúng ta, đúng không ạ? Rất là quan trọng và rất là cần thiết trong cái công việc của chúng ta trong quá trình mà sử dụng Excel, đúng không ạ? Rồi, tiếp theo sang hàm số 3. Hàm số 3 là hàm SUMIF. Hàm SUMIF dùng để cộng khi có điều kiện. Hàm SUMIF dùng để cộng khi có điều kiện. Giả sử bây giờ chúng ta có một cái dãy các cái loại xe như thế này và với những cái con số là doanh số bán ở đây. Đó. Thì chúng ta muốn tính là ví dụ một cái loại xe nào đó doanh số bán là bao nhiêu, chúng ta cần tổng hợp lại là bao nhiêu. Nếu chúng ta dùng hàm sum như thế này, chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta dùng hàm sum như thế này và chúng ta sẽ bôi đen từ trên xuống, Enter. Đây là con số tổng của tất cả doanh số bán ra, đúng không ạ? Con số tổng. Vậy thì bây giờ chúng ta chỉ muốn biết là doanh số bán ra của một cái loại nào đó thôi. Đó. Giả sử như chúng ta muốn tìm cái doanh số bán ra của xe Honda này, thì chúng ta copy và chúng ta dán sang bên này.
Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng hàm SUMIF để chúng ta tổng xem là doanh số bán ra của hãng xe Honda là bao nhiêu. Thì chúng ta sẽ nhập dấu bằng và chúng ta sẽ viết hàm SUMIF như thế này. Chúng ta mở ngoặc ra. Đối số đầu tiên của hàm SUMIF là range. Range là cái vùng mà chứa cái điều kiện mà chúng ta cần phải tính theo. Trong tình huống này là các cái loại xe thì chúng ta sẽ bôi đen cái phần này. Sau đó chúng ta nhập dấu phẩy. Đến đối số tiếp theo là criteria, là cái điều kiện mà chúng ta muốn tính tổng theo. Thì ở trong tình huống này, điều kiện của chúng ta là cái xe Honda thì chúng ta sẽ chọn vào cái ô này. Sau đó chúng ta nhập dấu phẩy. Tiếp theo sum range là cái vùng mà chúng ta cần cộng lại theo cái điều kiện này. Thì chúng ta sẽ quét chọn cái phần này. Và chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta enter trên bàn phím. Kết quả của doanh số bán ra của hãng xe Honda là 614. Thì chúng ta có thể xem là có đúng hay không. Đầu tiên đây là con số thứ nhất, đúng không ạ? Và chúng ta nhấn Ctrl để chúng ta có thể là chọn tiếp những con số tiếp theo. Và đây chúng ta có 3 mã, đúng không ạ? Vậy thì các bạn có thể quan sát ở phía dưới này, kết quả là 614. Vậy là chính xác rồi, đúng không ạ? Đó. Rồi, thì đó là cách sử dụng hàm SUMIF mà chúng ta có thể gõ trực tiếp vào. Nếu trường hợp chúng ta sử dụng cửa sổ hàm thì sao? Chúng ta cũng nhập dấu bằng, chúng ta gõ SUMIF như thế này. Và chúng ta bấm vào FX. Rồi, đầu tiên range chính là cái vùng mà điều kiện mà chúng ta cần tính, cái vùng chứa điều kiện. Đó. Tiếp theo là criteria, là điều kiện. Trong tình huống này chính là loại xe Honda, chúng ta cần phải thống kê theo cái loại xe Honda. Tiếp theo là sum range, là vùng tính tổng, thì chúng ta sẽ quét chọn cái vùng này. Sau đó chúng ta enter trên bàn phím. Kết quả cũng ra giống như bên trên. Vậy thì chúng ta có thể là gõ hàm trực tiếp hoặc chúng ta có thể sử dụng cửa sổ hàm. Cái này là tùy, đúng không ạ? Chúng ta có thể chọn một trong hai cách. Rồi, đó là cái hàm SUMIF. Tiếp theo là sang cái hàm tiếp theo là hàm count. Hàm count dùng để đếm những ô có giá trị số. Đó. Giả sử bây giờ chúng ta muốn đếm xem là cái doanh số bán ra này là có bao nhiêu sale. Bao nhiêu sale. Tức là có bao nhiêu cái giao dịch. Đó, thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm count. Thì chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta viết hàm count như sau. Chúng ta chỉ việc quét chọn cái cột mà chúng ta cần phải đếm thôi. Sau đó chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó chúng ta enter. Kết quả ra con số là 19. Vậy thì trong cái vùng này chúng ta có 19 giao dịch. 19 giao dịch. Nếu mà chúng ta dùng hàm count để chúng ta đếm ở bên cái cột count time này thì sao? Chúng ta quét chọn cột này. Chúng ta đóng ngoặc lại, sau đó chúng ta enter. Thì các bạn sẽ thấy rằng hàm count trở về con số 0. Vậy ý nghĩa là gì? Hàm count sẽ đếm những cái ô mà có giá trị số. Những ô không có giá trị số, hàm count sẽ không đếm, sẽ bỏ qua. Ví dụ chúng ta sẽ nhập những con số như thế này. Giả sử như vậy. Bây giờ chúng ta cần đếm trong cái vùng này thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn. Các bạn nhập dấu bằng, lấy hàm count. Rồi, chúng ta sẽ quét chọn trong cái vùng này. Chúng ta đóng ngoặc lại. Sau đó enter.
Kết quả của hàm cao trở về là con số 3. Vậy thì con số 3 này thể hiện là trong cái vùng này có 3 ô có giá trị là số. Còn những cái ô mà có giá trị là chuỗi như vậy thì hàm cao sẽ không đếm. Các bạn lưu ý như vậy nhé. Rồi, tiếp theo là cái hàm thứ 5. Hàm thứ 5 là hàm cao ta. Hàm cao ta sẽ đếm tất cả những cái ô có giá trị không phân biệt là số hoặc chuỗi. Hàm cao ta sẽ đếm tất cả. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn đếm trong cái vùng này xem có bao nhiêu ô có giá trị thì chúng ta sẽ sử dụng hàm cao ta. Chúng ta nhập dấu bằng cao ta như sau. Chúng ta quét chọn bôi đen cái phần này. Sau đó chúng ta đóng ngoặc lại và chúng ta Enter trên bàn phím. Thì như các bạn thấy kết quả trả về là con số 9. Đấy, trả về là con số 9. Đó. Rồi, hàm cao ta sẽ đếm tất cả những cái ô có giá trị không phân biệt số hoặc chữ các bạn nhé. Rồi, thế thì nếu trường hợp chúng ta sẽ quét chọn như sau. Chúng ta quét chọn thừa ra, quét chọn từ trên này xuống đến đây thì sao? Chúng ta đóng ngoặc lại, chúng ta Enter. Kết quả vẫn là con số 9. Kết quả vẫn là số 9. Có nghĩa là gì? Hàm cao ta sẽ bỏ qua những ô rỗng. Hàm cao ta sẽ không đếm những ô rỗng, chỉ đếm những ô có giá trị thôi. Vậy thì để mà đếm những ô rỗng ở trong Excel, chúng ta có cái hàm count blank. Đấy, chúng ta nhập cái hàm count blank. Chúng ta bôi đen cái phần này chẳng hạn. Thì các bạn thấy nhìn bằng mắt thường chúng ta có thể thấy được ô này là ô rỗng, đúng không ạ? Không có giá trị. Và hai ô cuối này cũng không có giá trị luôn. Và chúng ta đóng ngoặc lại, chúng ta Enter. Thì các bạn thấy hàm count blank đã trả về kết quả là con số 3. Vậy thì trong cái vùng đó có 3 ô là rỗng, tức là không có giá trị các bạn nhé. Rồi tiếp theo, hàm số 6 là hàm count if. Hàm count if là hàm để đếm khi có một điều kiện nào đó. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn đếm xem là cái dòng xe, chúng ta copy dòng xe Mercedes này, chúng ta dán sang bên này. Chúng ta đếm xem là cái dòng xe này bán bao nhiêu giao dịch, đúng không ạ? Có bao nhiêu giao dịch thì chúng ta sẽ sử dụng hàm count if để chúng ta đếm. Chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta lấy hàm count if. Rank thì chúng ta sẽ quét chọn cái vùng mà chúng ta sẽ cần đếm. Sau đó chúng ta nhập dấu phẩy. Và các bạn sẽ chọn điều kiện là chính là cái loại xe này chính là cái ô này mà chúng ta muốn đếm. Sau đó chúng ta đóng ngoặc lại, Enter trên bàn phím. Thì các bạn thấy hàm count if trả về con số 2. Vậy thì có nghĩa là cái dòng xe Mercedes này có 2 giao dịch, đúng không ạ? Có 2 giao dịch như các bạn thấy. Nếu chúng ta thay đổi bằng một cái dòng xe khác thì sao? Giả sử chúng ta sẽ thay đổi bằng Toyota thì sao? Chúng ta sẽ copy và chúng ta dán vào bên này. Thì hàm count if lập tức trả về con số 3. Vậy thì trong cái vùng này có 3 cái giao dịch của hãng xe Toyota, đúng không ạ? Nếu trường hợp chúng ta sử dụng cửa sổ hàm thì sao? Chúng ta nhập dấu bằng, chúng ta lấy hàm count if như thế này. Chúng ta bấm vào Fx để hiện cửa sổ hàm lên. Đầu tiên chúng ta cũng sẽ quét chọn vào cái vùng mà chúng ta cần đếm. Tiếp theo là cái điều kiện đếm thì chúng ta sẽ chọn vào cái ô mà chúng ta sẽ đếm theo cái điều kiện đó. Sau đó chúng ta chọn OK. Và kết quả cũng là số 3. Đó là cách sử dụng cửa sổ hàm. Rồi, tiếp theo sang cái hàm số 7. Hàm số 7 là hàm concatenate. Hàm concatenate dùng để nối chuỗi các ký tự lại với nhau. Giả sử bây giờ chúng ta cần phải nối hai cái cột này lại với nhau.
Bình thường chúng ta sẽ làm như thế này đúng không ạ? Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta chọn vào cái ô này, sau đó chúng ta sẽ nối với cái ô này, chúng ta enter đúng không ạ? Và chúng ta sẽ kéo công thức xuống như thế này. Đúng không ạ? Nhưng mà nối như vậy thì bây giờ chúng ta muốn giữa first name và last name, tức là giữa tên và họ sẽ có một cái khoảng trống. Thì để cho đơn giản hơn, chúng ta sẽ sử dụng cái hàm concatenate để chúng ta sẽ nối lại với nhau. Thì chúng ta làm như sau. Chúng ta nhập dấu bằng concatenate. Rồi chúng ta sẽ cho hiện cửa sổ hàm nên chúng ta bấm vào Fx như thế này. Đầu tiên là chúng ta sẽ chọn là first name. Tiếp theo là chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta để cặp nháy kép và chúng ta để một cái dấu gạch ngang như thế này. Đó. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào cái ô last name này. Sau đó chúng ta chọn OK. Thì lúc này chúng ta đã có được một cái tên với tên và họ. Đúng không ạ? Hoặc đơn giản nếu chúng ta không muốn có dấu gạch ngang thì chúng ta sẽ bỏ cái dấu gạch ngang đi. Bằng cách là chúng ta sẽ xóa cái dấu gạch ngang đi. Ở đây đi đúng không ạ? Rồi sau đó chúng ta OK. Và chúng ta kéo công thức xuống. Đó. Thì đây là cái hàm concatenate. Đấy. Rồi sang hàm số 8 là hàm if. Hàm số 8 là hàm if. Hàm if là hàm điều kiện. Ví dụ bây giờ mình muốn xác nhận xem là cái loại trái cây này đấy, có phải là chanh hay không. Nếu phải là chanh thì sẽ trả về kết quả là yes. Còn nếu không phải thì sẽ trả về kết quả là không phải. Đúng không? Thì chúng ta sẽ làm công thức như sau. Ở đây chúng ta không có chanh đúng không? Thì chúng ta có thể áp dụng là cam, orange, cam. Thì chúng ta lập công thức như sau. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta lấy hàm if. Chúng ta mở ngoặc ra. Logical test, tức là cái điều kiện để chúng ta test. Chúng ta chọn vào cái ô này và chúng ta nhập dấu bằng. Chúng ta mở nhảy kép ra. Chúng ta cho bằng orange. Orange. Nếu mà trường hợp mà bằng orange thì chúng ta sẽ để kết quả là yes. Yes. Phải. Ngược lại, nếu không phải là orange thì chúng ta để là no. Ví dụ như vậy. No. Chúng ta đóng ngoặc hàm if lại. Sau đó chúng ta enter. Thì các bạn thấy hàm if trả về kết quả là low. Vậy thì bởi vì đây là apple không phải là orange, cho nên là hàm if sẽ trả về kết quả là no. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Thì các bạn thấy đây là orange, cho nên hàm if trả về kết quả là yes. Đúng không ạ? Rồi, thế thì với con số thì sao? Giả sử bây giờ chúng ta có một cái dãy số như thế này. Nếu mà trường hợp con số lớn hơn 50 thì chúng ta sẽ tăng lên 10%. Ví dụ như vậy. Thì chúng ta nhập dấu bằng. Chúng ta viết hàm if. Chúng ta mở ngoặc ra. Nếu mà con số này mà lớn hơn 50 thì chúng ta sẽ tăng lên 10%. Thì chúng ta lấy con số đó cộng với con số đó nhân với 10%. Thì chúng ta nhân với 10%. Còn ngược lại thì chúng ta sẽ không tăng 10%. Thì chúng ta để là con số 0 và chúng ta đóng ngoặc hàm if này. Rồi sau đó chúng ta enter trên bàn phím. Và chúng ta kéo kết quả xuống. Thì các bạn thấy là với những con số mà lớn hơn 50 đã tăng lên 10%. Đúng không ạ? Đó. Vậy thì đây là chúng ta nhập công thức vào. Chúng ta sử dụng bằng cách là nhập công thức. Còn nếu chúng ta sử dụng cửa sổ hàm thì sao? Chúng ta làm tương tự như vậy. Chúng ta nhập dấu bằng. Sau đó chúng ta sẽ viết hàm if như sau. Chúng ta
chọn vào fx. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào cái ô này, sau đó chúng ta cho bằng với mở nháy kép ra orange. Nếu mà là orange thì sẽ là yes, còn lại sẽ là no. Enter trên bàn phím. Sau đó chúng ta kéo công thức xuống. Đúng không ạ? Đó là cách sử dụng cửa sổ hàm. Bạn có thể sử dụng cách nào bạn muốn. Còn với trường hợp bên này thì sao? Sử dụng cửa sổ hàm với trường hợp bên này thì sao? Chúng ta sẽ nhập dấu bảng ra, mở dấu ngoặc ra, sau đó chúng ta sẽ chọn vào fx. Tiếp theo là chúng ta chọn vào cái ô này. Nếu mà lớn hơn 50 thì chúng ta sẽ tăng lên 10%, là chúng ta lấy cái ô này cộng với cái ô đó nhân với 10%. Còn ngược lại sẽ là không tăng thì chúng ta nhập dấu 0 ở đây, sau đó chúng ta enter trên bàn phím. Chúng ta kéo công thức xuống. Nếu mà lớn hơn 50, chúng ta chỗ này chúng ta phải nhập là 50, mình đang để là 500. Chúng ta chọn OK và chúng ta kéo xuống. Đó, như vậy các bạn nhé. Rồi, tiếp theo hàm số 9. Hàm số 9 là hàm VLOOKUP. Hàm VLOOKUP dùng để dò tìm, lấy dữ liệu. Thì chúng ta sẽ sử dụng như sau. Giả sử chúng ta có một bảng thông tin như thế này. Bây giờ chúng ta cần phải lấy thông tin cho một người nào đó, ông John Smith. Thì chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP như sau. Chúng ta nhập dấu bằng VLOOKUP. Đầu tiên là lookup value là giá trị dò tìm, thì chúng ta sẽ chọn vào cái tên ông John Smith này. Sau đó chúng ta nhập dấu phẩy. Đến phần table array thì chúng ta sẽ quét chọn cái bảng phía trên này. Tiếp theo chúng ta nhập dấu phẩy. Tiếp đến là column index number. Chúng ta cần lấy thông tin phone number của ông John Smith. Vậy phone number của ông John Smith nằm ở cột số 2 ở bảng phía trên. Vậy thì chúng ta sẽ nhập số 2 ở đây. Tiếp theo chúng ta sẽ nhập dấu phẩy. Tiếp theo là cách dò, thì chúng ta sẽ chọn là true hoặc là false. False tức là chúng ta sẽ dò chính xác, exact match. Còn true thì chúng ta sẽ dò tương đối, dò tìm tương đối. Vậy thì chúng ta có thể là chọn một trong hai cái giá trị này. Trong tình huống này chúng ta chọn giá trị nào cũng được. Ví dụ mình sẽ chọn false. Chúng ta đóng ngoặc hàm VLOOKUP lại. Sau đó chúng ta enter. Thì đây chính là con kết quả của công thức hàm VLOOKUP. Đây là số điện thoại của ông John Smith, chính là số này. Đúng không ạ? Nếu trường hợp mà chúng ta sẽ thay ông John Smith này bằng một người khác, ví dụ chúng ta copy và chúng ta dán xuống đây, thì lập tức số điện thoại này là của David Wilson, là con số này. Đúng không ạ? Và tương tự như vậy, email chúng ta có thể sử dụng hàm VLOOKUP. Và nếu trường hợp chúng ta sử dụng hàm VLOOKUP bằng cửa sổ hàm thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta bấm vào fx. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào cái giá trị dò tìm. Tiếp theo là chúng ta chuyển con trỏ xuống table array, là cái bảng mà chúng ta sẽ dò tìm. Tiếp theo là column index. Bây giờ chúng ta sẽ dò tìm email của ông David Wilson. Vậy thì email ở trên cái bảng trên thì thuộc vào cột số 3. Thì chúng ta sẽ nhập số 3 ở đây. Và tiếp theo cách dò là chúng ta sẽ chọn là false hoặc true, đúng không? False thì chúng ta sẽ để là số 0. Thay vì chúng ta viết giá trị là false thì chúng ta có thể để là số 0, là dò tìm chính xác, exact match. Ok. Đây chính là địa chỉ email của David Wilson. Thì các bạn có thể xem thì các bạn sẽ thấy được kết quả là chính xác. Đúng không ạ? Đó. Rồi, tương tự như vậy cho doanh thu thì chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP để chúng ta có thể lấy doanh thu. Chúng ta chọn vào đây.
Ta quét chọn bảng này. Tiếp theo doanh thu là cột số 4, chúng ta nhập số 4 vào đây và cách dò vẫn là 0, chúng ta dò tìm chính xác. Để enter. Đúng không ạ? Doanh thu của ông David Wilson là 125 đô la. Đúng không ạ? Rồi, hàm số 10. Số 10 là chúng ta sẽ học cách tạo drop down list. Drop down list. Như vừa rồi chúng ta chọn, khi mà chúng ta chọn, bây giờ chúng ta muốn khi mà chúng ta cái name thay đổi thì các cái thông tin ở dưới này thay đổi theo. Thì chúng ta sẽ sử dụng chức năng data validation để chúng ta sẽ tạo một cái drop down list. Chúng ta làm như sau. Chúng ta vào data, rồi sau đó chúng ta chọn data validation, chọn data validation. Tại mục setting này chúng ta sẽ chọn vào list. Sau đó chúng ta để con chuột vào cái mục sort này. Sau đó chúng ta sẽ quét chọn cái phần name. Sau đó chúng ta chọn OK. Như vậy là chúng ta đã tạo được ra một cái drop down list và cho phép chúng ta chọn một người nào đó ở trong cái danh sách này. Đó. Đúng không ạ? Rồi, thế thì bây giờ chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP để chúng ta lấy thông tin như vừa rồi. Thì chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta quét chọn. Chỗ này là số 2 này. Số 0 enter. Tương tự như vậy, email đúng không ạ? Tương tự như vậy cho doanh thu. Rồi, bây giờ khi mà chúng ta chọn vào cái drop down list này cho một người khác thì những cái thông tin phía dưới sẽ hiện ra tương ứng của người đó. Đó. Đây là cái cách để tạo một cái drop down list ở trong Excel. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn 10 cái hàm quan trọng nhất ở trong Excel mà rất là thường xuyên sử dụng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và các bạn có thể tải cái file này về ở dưới phần mô tả của video và các bạn có thể thực hành theo. Mình là Mr. Cảnh Excel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và nếu trường hợp bạn muốn giỏi Excel thì bạn có thể liên hệ với mình. Thông tin mình để ở dưới cái phần mô tả của video này. Mình với 15 năm kinh nghiệm chuyên làm về việc thực tế thì mình có thiết kế một cái chương trình dạy cho người đi làm. Nếu trường hợp bạn muốn giỏi, muốn mình dạy kèm để bạn có thể sử dụng thành thạo Excel ở trong công việc thì các bạn có thể liên hệ với mình. Còn nếu mà trường hợp bạn không có điều kiện thì bạn có thể xem miễn phí ở trên kênh YouTube của Mr. Cảnh Excel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.